Thế mày sợ ông già lắm sao? Đi nào, nhanh lên, chạy vào trường, nhanh lên. Nè, chạy vào trường đi. Bò qua đi. Đây, Tâm ơi. Bò qua đây. Vào trong đây. Đừng. Đừng mà, đừng bắn. Làm ơn, tôi xin anh. Hãy nghĩ nó như là con cháu của anh. Đừng bắn. Tôi van xin anh mà. Tâm. Tâm. Thằng kia, đi. Nhanh lên. Đi nhanh, cái bọn này, nhanh lên. Ông ơi, ông có thấy sư thầy đâu không? Câm miệng hết đi. Câm miệng đi. Câm đi. Ta bảo bọn mày câm miệng đi mà. Khu vực đã an toàn. Nhắc lại, đã an toàn.
Các người làm gì thế? Các người là ai chứ? Tại sao lại giết dân làng? Các người muốn gì thì nói đi. Đừng có làm hại những người lương thiện nữa. Muốn làm hại ai cứ tìm ta đi. Các người muốn cái gì hả? Bố! Tôi không biết sao những hình ảnh này đã xuất hiện nữa. Xin lỗi làm gián đoạn cuộc họp của ông. Ông thấy rồi đó. Quân của tôi đã chiếm đóng làng Pha Thôn. Do đó, mong là thủ tướng sẽ gọi điện cho tôi theo số này trong vòng 5 phút nữa. Nếu có chút chậm trễ, tôi sẽ giết các con tin và trực tiếp cho các phương tiện truyền thông cùng xem.